Đám cưới vắng cô dâu ở Nghệ An, chú rể buồn rơi nước mắt. Khoảnh khắc chú rể bật khóc nhìn cô dâu nằm trên giường bệnh vào ngày trọng đại thu hút sự quan tâm đặc biệt của dân mạng. Mới đây, đoạn video quay lại hình ảnh chú rể mếu máo giữa hôn trường đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của dân mạng. Theo đó, chú rể với đôi mắt đỏ hoe đứng giữa đám cưới vắng cô dâu. Sau đó, chú rể gọi video nói chuyện với cô dâu đang nằm trên giường bệnh. Video được đăng kèm dòng trạng thái mình đã nghĩ đến cả di chúc trên đường đi cấp cứu. Cảm thấy vô cùng may mắn khi còn được sống thu hút gần 60.000 lượt xem, hơn 2.000 lượt thả tim và hàng trăm bình luận. Cô dâu, chú rể trong video là Đinh Thùy Dương, sinh năm 2001, sinh ra và lớn lên ở Ninh Thuận, và Nguyễn Bá Định, sinh năm 1999, quê Nghệ An. Đám cưới của cặp đôi được tổ chức tại nhà gái ở Ninh Thuận vào ngày 16 tháng 11 năm 2024 và tại nhà trai ở Nghệ An vào ngày 23 tháng 11 năm 2024. Trao đổi với phóng viên Vietnamnet, Thùy Dương chia sẻ nhiều hơn về sự cố đáng nhớ trong đám cưới của mình. Dương kể, sáng ngày 22 tháng 11, cô cùng họ nhà gái di chuyển từ Quảng Bình ra Nghệ An chuẩn bị tổ chức đám cưới tại nhà trai. Trên đường đi, cô thấy bụng mình đau âm ỉ nhưng vẫn chủ quan. Chiều hôm đó, Dương đến nhà trai dự bữa tiệc dựng rạp, cùng chú rể đi chào hỏi người thân, họ hàng. Tuy bụng âm ỉ đau nhưng vì công việc, cô vẫn gắng chịu đựng. Buổi tối, khi mọi người ca hát, nhảy múa, mình bắt đầu bị đau dữ dội. Đến khi không chịu được nữa, mình bật khóc. Ba mẹ thấy vậy thì đưa mình về khách sạn nghỉ. Chồng mình cũng đi theo, đem cháo cho mình ăn nhưng mình không ăn nổi. Lúc đó, mình đau lắm nhưng cứ nghĩ giờ mà đi cấp cứu thì may làm sao có thể làm cô dâu nên cố chịu đựng. Cuối cùng, mình vẫn phải đến bệnh viện vì bụng căng trướng, Dương kể. Vào viện, Thùy Dương được bác sĩ chỉ định mổ gấp vì bị viêm ruột thừa. Hơn 23 giờ, khi ra khỏi phòng mổ, cô khóc nấc lên vì biết sẽ không thể tham dự ngày vui của chính mình. Nước mắt rơi không kìm được, mình khóc thành tiếng. Bác sĩ biết chuyện thì an ủi, bố mẹ và chồng mình cũng động viên để mình bớt tủi thân, Dương chia sẻ. Dẫu vậy, Thùy Dương vẫn rất buồn. Trước đó, cô đã nghĩ đến cảnh cùng chú rể cắt bánh cưới, rót rượu mừng, nói lời cảm ơn hai bên gia đình, quan khách. Cô cũng hình dung mình trông xinh đẹp trong bộ váy cô dâu, được bố dắt lên sân khấu trao tay cho chú rể. Mình thậm chí còn nghĩ đến cảnh lúc ba mẹ ra về, mình sẽ thương nhớ mà rơi nước mắt. Mình thương nhất là mẹ chồng. Ngày dạm ngõ, mùng 2 tháng 8 năm 2024, mình bận việc ở Hà Nội nên vắng mặt, giờ đến ngày cưới cũng vắng nốt. Mẹ chồng mình vẫn chưa thể dắt tay con dâu đi khoe với họ hàng nhà trai, Dương kể. Trong ngày cưới, ba của Dương thay mặt con gái thắp hương cho gia tiên nhà chồng. Mọi nghi thức khác như cắt bánh cưới, rót rượu mừng chú rể phải thực hiện một mình. Khoảnh khắc gọi điện video cho vợ, thấy vợ yếu ớt trên giường bệnh, Bá Định xúc động đến bật khóc. Dẫu vậy, Thùy Dương vẫn thấy được an ủi phần nào khi được chồng và hai bên gia đình động viên, đứng ra lo liệu xong xuôi mọi thứ. Thùy Dương và Bá Định có 6 tháng yêu nhau trước khi về chung một nhà. Trước đó, cặp đôi vô tình quen nhau qua mạng xã hội vì thấy tính cách hòa hợp nên quyết định nên duyên. Dương tâm sự, kể từ khi quen nhau đến khi làm đám cưới, Bá Định chưa một lần khiến cô thất vọng. Cô yêu anh bởi tính cách hiền lành, chất phác, luôn dành cho cô sự quan tâm chân thành. Bố mẹ chồng mình cũng là những người hiền lành, tử tế. Trong ngày dạm ngõ, qua cuộc gọi video, mình rất xúc động khi nghe mẹ chồng nói: đời mẹ chưa từng ra khỏi đất Nghệ An, nay vì các con mà vào Ninh Thuận hỏi cưới. Mẹ mong hai đứa sau này hạnh phúc, làm gì cũng nghĩ đến tổ ấm của mình và hai bên gia đình, Dương chia sẻ.